Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món thịt đỏ để ăn bánh mì, hay có bạn còn gọi là jambon thịt nguội Việt Nam đó. Thành phần rất ngon, không thể thiếu trong ổ bánh mì Nhận Việt Nam. Cách làm không hề khó, mình chỉ chịu khó chút là làm được à. Bạn nào muốn kinh doanh bánh mì thì không thể thiếu món thịt đỏ này nha. Thành phẩm màu sắc bắt mắt, tươi tắn, không bị súng màu, thịt chín sâu, mềm thơm. Ngoài ra mình sẽ chia sẻ cách tận dụng phần nước gia vị làm nước chan bánh mì vừa ngon vừa tiện. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Muốn làm thịt đỏ này đó, các bạn chọn thịt ba rọi hoặc là đùi heo lóc xương. Bạn nào không thích ăn mỡ nhiều thì có thể chọn thịt nạc vai cũng mềm rất ngon nha. Tuy nhiên, để thịt vừa ngon vừa đẹp thì đa số người ta thường dùng thịt ba rọi, vừa có nạc vừa có mỡ. Thịt không bị khô nè, nhận bánh mì sẽ thơm béo hơn đó các bạn. Khi cuộn vào thì nhìn nó cũng đẹp mắt và hấp dẫn hơn nữa. Miếng thịt này mình mua đã được cắt sẵn như thế này. Chiều ngang thì khoảng 25cm, chiều dài thì khoảng 30cm. Các bạn dùng muối, rượu và giấm pha loãng với nước và mình ngâm thịt khoảng 20 phút rồi các bạn rửa lại với nước cho sạch và để ráo ha. Hoặc là các bạn dùng khăn giấy thấm khô nước nha, để khi mình ướp gia vị vào nó dễ thấm hơn đó các bạn. Để thịt dễ thấm hơn thì mình dùng dao cắt những đường cách khoảng song song với nhau. Độ sâu thì khoảng 1 đến 1,5cm nha. Bây giờ mình sẽ lạng bớt cái phần thịt này để dễ cuộn hơn ha. Phía đầu bên này nó dày hơn nè. Mình lạng bớt đi một ít sao cho miếng thịt nó mỏng lại bớt, thao tác cuộn sẽ dễ hơn đó các bạn. Tiếp theo thì mình pha sốt để ướp thịt gồm có nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê vung đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột hành, 2 muỗng cà phê bột tỏi, 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, nửa muỗng canh bột xá xíu. Mình dùng bột xá xíu của Thái đó các bạn. Bột này nhằm tạo cho thịt có màu hơi hồng và rất là thơm nha. 1 muỗng canh rượu mai quế lộ. Các bạn có thể thay thế bằng rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng cũng được, trộn đều lên. Mình dùng tay xoa đều sốt ướp lên thịt ha. Cho sốt vào những cái đường cắt này. Và massage đều trên bề mặt thịt và bên cạnh luôn ha các bạn. Và mình sẽ để thịt từ 6 đến 8 tiếng. Để càng lâu thì thịt càng thấm ngon nha. Nhớ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha các bạn. Tuy nhiên nếu gấp thì các bạn có thể để từ 1 đến 2 tiếng cũng được. Bây giờ mình sẽ dùng dây cô tông cắt 3 sợi ngắn như thế này. Mình để bên dưới rồi mình để miếng thịt lên trên. Cuộn tròn theo chiều ngang nha. Mình cột để giữ lại ở giữa trước nè. Rồi đến hai đầu. Miếng thịt của mình nó hơi ngắn đó nên bị thiếu da một chút, nhưng không sao. Cột cho cuộn thịt nó tròn là được ha. Sau đó các bạn cắt một sợi dây cô tông dài khoảng 3,5 mét. Mình cắt dài trừ hao để mình khỏi nối đó các bạn. Cột dọc hai đầu lại như thế này. Sau đó mình cột ngang lại. Nhớ luồn dây bên dưới cho chắc ha. Cột cách khoảng giống như mình cột bánh tét đó các bạn. Bạn nào muốn tham khảo cách cột thì xem clip làm bánh tét của mình, có để link bên dưới của video này nha. Mình cũng không cần cột đẹp quá đâu các bạn, chỉ cần chắc là được ha. Mình cột xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ đi luộc cái phần thịt này. Cho vào nồi 600ml nước dừa và 500ml nước. Mình không cho đường nha, vì nước dừa lon rất là ngọt. Nếu nước dừa của các bạn ít ngọt thì mình có thể cho thêm một ít đường ha. Và mình cho vào đây 1 muỗng canh muối khoảng 12g. Cho vào 2 lát gừng nhỏ 5g nè. 3 củ hành tím này khoảng 80g đó. Tỏi thì 15g. Hương liệu thơm thì gồm có quế, hồi và một trái thảo quả. Và 1 muỗng canh tiêu hạt. Tất cả cái này mình đã rang thơm rồi nha. Để tạo màu cho món thịt đỏ thì ở đây là mình dùng 1 muỗng canh bột xá xíu. Bột này rất thơm nhưng màu hơi nhạt. Mình cho thêm một ít màu thực phẩm nha các bạn. Mình dùng loại này ha.
cho vào một giọt màu đỏ và 2 giọt màu cam. Màu thịt sẽ là màu đỏ cam nha các bạn. Cho một chút xíu nước khuấy tan và mình cho vào nồi. Xong rồi mình cho thịt vào luôn nè. Các bạn nhớ là mình cho thêm 1 muỗng canh rượu mai quế lộ vào cho thơm ha. Nếu không có thì các bạn có thể thay thế bằng rượu nấu ăn hay là rượu trắng cũng được. Mở lửa lớn cho nước sôi lên. Nhớ hớt bọt nếu có nha. Sau đó các bạn đậy nắp lại và mình hạ lửa nhỏ cho thịt sôi riu riu. Cứ sau mỗi 15 phút thì các bạn nhớ trở thịt một lần để thịt được chín đều cũng như là không bị xích đáy nồi đó các bạn. Mình ninh thịt cho đến khi thịt chín mềm ha. Và sau 1 giờ 30 phút rồi, mình dùng đũa xiên thử nè. Xiên rất là dễ dàng và thịt không còn ra nước hồng là đã chín rồi đó các bạn. Mình vớt ra luôn nè. Mình để cho thịt ráo nước nha. Khi thịt nguội hẳn từ 1 đến 2 tiếng sau thì mình có thể dùng được rồi đó. Hoặc các bạn bọc ráp lại mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Khi nào ăn thì mình cắt ra giúp thịt không bị khô ha. Còn cái phần nước luộc này rất là thơm luôn. Mình lượt lại và mình tận dụng làm nước sốt để chan bánh mì nha. Mình cho qua nồi nhỏ nha. Các bạn nấu trên lửa nhỏ cho cái phần nước này nó cạn bớt lại. Rồi mình nêm vào đây 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào và nửa muỗng cà phê bột ngọt. Nước chan này có vị hơi đậm đà một chút nha các bạn. Vị ngọt nhẹ của nước dừa là đủ nha. Mình không nêm thêm đường. Tuy nhiên các bạn có thể nêm theo khẩu vị gia đình ha. Mình hòa tan 2/3 muỗng canh bột bắp với 2 muỗng canh nước. Cho vào từ từ để nước chan có độ sánh nhẹ. Như vậy là được rồi nè các bạn. Mình tắt bếp. Cho thêm hành ngò lên. Hành phi. Và tiêu nữa cho thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong món thịt đỏ. Mình cắt thịt ra để nhận bánh mì nha các bạn. Ưu điểm của món thịt này là thịt được ninh trong nước gia vị cùng hương liệu nên rất là thơm. Được hầm ngập trong nước nên đạt được độ mềm, không bị khô. Đồng thời thịt vẫn giữ được độ ngọt bên trong nhờ mình cuộn và cột chặt đó các bạn. Màu thì thấm sâu vào da, giúp thịt giữ lâu không bị tái hay là xuống màu. Thế nên các bạn làm để bán bánh mì, nhìn miếng thịt lúc nào cũng mượt mà hấp dẫn. Để hoàn thành một ổ bánh mì tương đối đầy đủ thì mình xẻ bánh mì ra nè. Trét vào một chút bơ, một chút pate gan. Cách làm bơ để ăn bánh mì và pate gan rất là hay. Mình sẽ chia sẻ với các bạn trong những video sau nha. Các bạn nhớ đón xem ha. Cho vài lát thịt vô nè. Thêm vài khoanh chả lụa. Cho một ít hành ngò. Cho một ít đồ chua. Chan sốt bánh mì vào nè. Và vài lát ớt nữa nha. Bạn nào thích ăn đậm đà hơn có thể cho thêm nước tương hoặc là muối tiêu. Vậy là dùng thôi các bạn. Rất là ngon luôn nha. Ngoài ăn với bánh mì, thịt đỏ còn dùng để ăn với mì nước lèo nè, ăn với xôi, với cơm, với bún, tùy theo sở thích các bạn nhé. Chúc các bạn thành công với thịt đỏ bánh mì hấp dẫn này nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.